Mến chào các anh chị, mến chào các bạn. Chúc các anh chị cùng các bạn một ngày mới an vui. Và hôm nay thì Huệ có một cái thông điệp với các anh chị một cách ngẫu nhiên. Đó chính là các anh chị cần nghe một cái điều gì ngay bây giờ. Có nghĩa là cái điều mà các anh chị cần biết ngay bây giờ trong cái năng lượng của các anh chị thì chúng ta sẽ cùng đón nhận cái giá trị mà vũ trụ đang muốn thông tin với chúng ta để giúp cho chúng ta nhận ra được những cái giá trị đó. Thế thì chúng ta hãy cùng trận tụ với Huệ nhé. Hôm nay Huệ rút 2 cái lá bài của một bộ này. Đó, thì chúng ta nhìn luôn. Tụ số 1 và tụ số 2. Tụ số 1 của chúng ta đó chính là lá A of Pentacle, có nghĩa là A tiền. Đó, A tiền. Còn lá số 2 đó là 8 gậy. Đấy, chúng ta hãy lựa chọn cái năng lượng của chúng ta nhé. Thế bây giờ chúng ta hãy đi vào tụ số 1 cho Huệ nhé. Tụ số 1 của chúng ta là A tiền của chúng ta đó. Chúng ta sẽ check năng lượng của các anh chị và sẽ đọc lên những cái thông điệp mà các anh chị cần đón nhận ngay bây giờ nhé. Và tùy theo cái tình hình chúng ta đón nhận ra sao thì Huệ sẽ có những cái câu hỏi trả bài giúp cho các anh chị nhìn rõ hơn về cái sự đón nhận đó nhé. Đó. Chúng ta sẽ xem nhé, xem là cái năng lượng của các anh chị như thế nào nhé. Đó, các anh chị đang có năng lượng năng lượng của các anh chị trong ngày hôm nay của tụ số 1 đó. Tụ số 1 của chúng ta đó. Vậy trải bài với cái góc này thì để cho các anh chị nhìn cho nó rõ nhé. Đó. Chúng ta đang có 5 cái lá để trích năng lượng cho các anh chị. Thứ nhất là các anh chị đang có một cái nguồn năng lượng về cái bản thân của các anh chị. Một người có một cái năng lượng trưởng thành rồi các anh chị nhé. Năng lượng trưởng thành ở đây được thể hiện ở cái lá của chúng ta đó là Umbral đây. Các anh chị rất là trưởng thành về cái tâm thức cũng như là về cái con người của mình rồi. Và các anh chị lại có cả 4 gậy nữa. Như vậy chúng ta có một cái sự vững chãi liên quan đến cái giá trị về tinh thần cũng như liên quan về giá trị về tâm thức của bản thân mình. Và các anh chị lại có giờ Hermit nữa. Như vậy là những người trong tụ 1 này, cái năng lượng của anh chị thực sự là với Huệ ở cái ngưỡng này thì đó là một cái sự hạnh phúc, một sự an vui và mang lại cho các anh chị những cái niềm vui, mang lại cho anh chị những giá trị mà các anh chị cảm nhận được là mình đang được những giá trị mà gọi là đất mẹ rồi là cha trời đang yêu ái cho chúng ta. Đó, trong cái lòng của anh chị bây giờ thì chúng ta đang có đầy đủ những cái giá trị mà chúng ta cảm nhận được. Nó có một cái điều mang đến sự hạnh phúc an vui. Đấy, mang đến sự hạnh phúc an vui, một sự yên bình và một sự vững chãi. Đó, năng lượng của anh chị nhé. Và các anh chị đang có một cái năng lượng tỏa ra nữa, đó chính là cái cuộc hành trình đi về cõi sáng của chúng ta. Nó đang đi rồi, đang hướng tới rồi và đang đi trên hành trình rồi các anh chị nhé. Bởi vậy mà các anh chị cũng đã về cái tài vật cũng như là về cái giá trị liên quan đến tài chính của anh chị. Thì ra là A tiền nhưng mà đây đã là 8 tiền nữa, 8 tiền các anh chị nhé. Liên quan đến những cái giá trị về vật chất, các anh chị cũng đã có những cái sự mang lại cái sự người ta gọi đó là giá trị về đong đầy trong bản thân của anh chị rồi. Đó, tuy rằng nó chưa nhiều, nó chưa phải là ở đỉnh, nhưng đó chính là một cái giá trị mà nhiều người cũng đang mong muốn và đang có cái khát khao như vậy. Thế thì với cái năng lượng như thế này thì các anh chị đang được đón nhận thêm từ vũ trụ những cái điều mong muốn gì nữa. Bởi vì với cái tâm thái này thì Huệ thấy rằng các anh chị đã có một cái tâm thức mà giúp cho mình có thể hạnh phúc an nhiên và một cái giá trị mang lại cho mình bao nhiêu những cái sự sung túc bên trong bản thân mình. Và đặc biệt là các anh chị đã có những sự hành trình đi về cõi sáng rồi đây. Hành trình của chúng ta đã đi được đến và các anh chị đang có cái năng lượng tỏa sáng ra. Và các anh chị đã biết nhìn ra xa, nhìn ra những cái vùng trời mà chúng ta cảm nhận được cái điều đó là chúng ta đang hướng đến sự chân thực, hướng đến một sự an vui. Và chúng ta thấy rằng cái sự an vui mà nó đến với chúng ta một cách bền vững nhất, nó không phải từ bên ngoài mà sự an vui từ trong sâu thẳm của bản thân mình. Từ bên trong chúng ta sẽ phát ra, và cái sự an vui đó là cái sự bình an nhất. Bởi vì chúng ta biết được chúng ta đã đến cái chặng này rồi thì cái năng lượng của các anh chị thật sự là Huệ rất là cảm thấy rằng nó có một điều mà mình xin chúc mừng. Đó, xin chúc mừng cái năng lượng của các anh chị.
Thế thì với năng lượng như trên thì các anh chị đang đón nhận được những cái thông điệp gì từ vũ trụ mang đến cho các anh chị, và thông điệp đó thì mang cho anh chị tiếp bước ra sao nhé. Chúng ta sẽ xem tiếp năng lượng của chúng ta. Đó. Thì chúng ta sẽ mang đến những cái giá trị như thế nào trong cái cuộc sống của chúng ta. Đấy, chúng ta lại ra 6 tiền này, chúng ta ra 4 kiếm, chúng ta ra xì trên nữa này. Đó. Và đây Pay of One, Pay gậy, và ra một lá The Tower. Thì Huệ nhìn thấy rằng trong cái sự đón nhận của các anh chị ở đây thì anh chị đang đón nhận được một cái nguồn năng lượng, một năng lượng ở đây là mang cái giá trị yên lành, yên bình. Nên do vậy mà các anh chị đã có một cái năng lượng giúp cho bản thân mình biết thiền, biết quay trở lại chính mình. Đây, từ cái năng lượng giờ Hermes này các anh chị đã biết quay trở lại chính mình, và các anh chị sẽ là cái người mà biết thiền định. Anh chị là một người biết tĩnh tâm. Ở cái thiền ở đây thì Huệ cũng không nói rằng cái thiền là chúng ta phải ngồi thiền, nhưng các anh chị đã biết tĩnh tâm, tĩnh tại lại. Sự tĩnh tâm, tĩnh lại, tại lại sẽ mang lại cho các anh chị cái sự an bình hơn, yên bình hơn. Và sự tĩnh tâm, tĩnh tại này của các anh chị đã nhận ra một điều nữa, đó là các anh chị đang được đón nhận một cái thông điệp, đó là cái sự sẻ chia. Các anh chị biết rằng là con người của chúng ta, nếu như mà chúng ta không biết sẻ chia thì cái sự sẻ chia của chúng ta nó sẽ mang lại chúng ta rất nhiều giá trị. Nhưng nếu chúng ta không biết đến cái điều đó mà chúng ta cái gì chúng ta cũng ôm khư, chúng ta cũng chỉ giữ về mình thôi, thì cái điều đó nó không được nhân lên. Chúng ta biết rằng là trong cái cuộc sống của chúng ta, một hạt thôi như chúng ta gieo xuống đất, chúng ta gặp cái nơi màu mỡ, nó sẽ nở ra một cái cây, và cái cây đó sẽ ra rất nhiều trái và ra lại rất nhiều hạt khác nhau. Thế nhưng nếu chúng ta vẫn chỉ cất một cái hạt đó ở trong cái bình của chúng ta thôi, cất nó kỹ đi, thì cái hạt đó nó chỉ là cái hạt mà nó sẽ còn mất đi nữa. Do vậy mà chúng ta nhìn thấy đây, một cái thông điệp của vũ trụ đang mang đến cho các anh chị, đó chính là chúng ta hãy biết sẻ chia. Chúng ta tĩnh tâm và chúng ta nhận ra một điều là sự sẻ chia chính là cái sự mang lại cái giá trị mà người ta gọi là nhân lên rất là nhiều thứ. Bởi vì chúng ta biết rằng sẻ chia về tài vật thì chúng ta sẽ giàu có hơn. Có nghĩa là chúng ta mang đến cho người ta cái gì thì vũ trụ đền đáp cho chúng ta cái đó. Chúng ta sẻ chia về trí tuệ, sẻ chia về những tri thức thì chúng ta lại trí tuệ được cao vời. Hoặc là chúng ta sẻ chia về tình yêu thương thì bản thân của chúng ta đong đầy tình yêu thương hơn gấp nhiều, gấp bội nữa. Bởi vậy mà đây chính là cái giá trị thông điệp đang mang đến cho các anh chị. Các anh chị đã nhận ra được điều này thì các anh chị sẽ sống với một cuộc sống yên bình, vững chãi, nhìn về chính mình và một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng hạnh phúc của các anh chị còn biết sẻ chia cho nhiều người nữa các anh chị nhé. Bởi vậy mà những cái lá bài này thì Huệ nhìn cảm nhận rằng các anh chị khi đến với cái cuộc hành trình trở về cõi sáng, các anh chị sẽ gieo những cái hạt yêu thương, gieo tất thảy những cái giá trị mà các anh chị đang có để các anh chị nhân nó lên. Bởi vì chúng ta khi gieo xuống chúng ta sẽ được nảy mầm thì sẽ thành cây, cây sẽ thành quả, và quả chính là cái thành tựu của chúng ta đó. Bởi vậy mà khi các anh chị biết sẻ chia thì sức mạnh trong các anh chị nó càng được nâng lên, nó được nâng lên rất nhiều. Khi chúng ta là số 4 thì đây nó là số 8. Sự sức mạnh tiềm ẩn ở bên trong của chúng ta, một cái sức mạnh vô cực nữa. Các anh chị nhìn đây, hôm nay Huệ không biết là để cái bút nó đâu mất rồi. Đó, Huệ chỉ tay vậy. Như vậy là các anh chị nhìn thấy đây, đó chính là một cái giá trị tiềm ẩn bên trong các anh chị, nó được nhân lên, nó được khai phá và được khai thông ra. Thì các anh chị sẽ cảm thấy rằng mình có một cái sự thay đổi. Một cái sự thay đổi đó là mình đã trở ra một con người mà biết sống với cái cuộc sống của chính mình. Đó, nó là giờ Hermes và dưới này là lá Pay gậy. Chúng ta sẽ có một cái sự nhiệt huyết, nhiệt tình. Chúng ta có thể phóng là những cái nguồn năng lượng của chúng ta đi đến những cái giá trị mà mang lại cho chúng ta nhiều cái niềm hạnh phúc hơn. Và anh chị đã kết thúc nhá. Cái sự kết thúc ở đây là sự kết thúc một cái cuộc hành trình mà các anh chị không còn cái sự vướng mắc mang liên quan đến khổ đau nữa. Bởi vậy mà cái lá bài nó ra The Tower này có nghĩa là các anh chị không còn cái sự lặp lại cái chuyện mà mang lại cho các anh chị cái sự buồn đau nữa, mà các anh chị bây giờ cái tâm thái của các anh chị nó đã có những mang lại cho các anh chị rất nhiều cái niềm an vui và hạnh phúc ở bên trong của các anh chị. Do đó mà cuộc hành trình đi về cõi sáng của các anh chị đây, Huệ nhìn thấy rằng nó rất là có sự vững chãi,
các anh chị thấu hiểu cuộc sống và vũ trụ lại mang đến cho các anh chị rất nhiều những cái thông tin, thông điệp để giúp cho anh chị mang cái cuộc hành trình của mình một cách bình an, vững chãi và thẳng tiến các anh chị nhé. Và vũ trụ ra lá bài giờ Tower có nghĩa là đã khép lại một cái chặng đường, khép lại một cái quá khứ và chúng ta đã có những cái sự bươn, người ta gọi là bồng bềnh, nhấp nhô, hoặc là những cái giá trị mang lại cho các anh chị nhiều cái phiền muộn thì nó đã khép lại rồi. Bởi vậy mà nhìn thấy cái năng lượng của các anh chị đây, Huệ cảm nhận rằng các anh chị là một trong những người mà đang được đón nhận một cái niềm hạnh phúc từ tâm, hạnh phúc từ bên trong bản thân các anh chị, nên các anh chị rất là bình an các anh chị nhé. Sự bình an mang đến từ bên trong là sự bình an vững chãi nhất đó. Thế Huệ xem ngoài ra thì Huệ còn nhìn thấy rằng cái giá trị về năng lượng như thế này này, giá trị về tri thức, về trí tuệ, về lòng yêu thương, về ánh sáng như vậy thì Huệ còn có một trải bài tiếp theo. Vậy khi các anh chị đã có cái gọi là trải cái tâm từ của mình ra như vậy rồi, biết yêu thương, biết sẻ chia và biết tĩnh lặng như vậy rồi, thì cái sức mạnh của các anh chị nó nhân lên rất nhiều như thế này. Thì nó còn mang lại cho các anh chị đón nhận được cái phía trước nữa. Tiếp bước nữa các anh chị đón nhận được cái điều thông điệp gì của vũ trụ. Huệ sẽ trải ba cái trải bài đấy, các anh chị sẽ đón nhận được. Thật sự là vui mừng cho các anh chị đó. Các anh chị sẽ đón nhận được cái điều gì? Các anh chị sẽ là một trong những người được học. Nó ra những cái lá bài này, được học về một giá trị. Đây các anh chị nhìn đây, nó có một cái sự thông suốt đến nhau. 5 lá bài thông suốt, 3 lá bài thông suốt với nhau. Các anh chị đó đón nhận một cái điều mà thật sự là tuyệt vời, đó là một đức tin. Một đức tin nào đó mà dẫn các anh chị đi trên một cuộc hành trình chuẩn đúng. Một cuộc hành trình mang lại cho các anh chị rất nhiều những cái giá trị của một kiếp nhân sinh. Bởi vậy mà có thể chúng ta đã, nếu cho các anh chị ở cái năng lượng giờ Hermit này thì các anh chị thức tỉnh và các anh chị đã có cuộc sống, người ta gọi đó là cuộc hành trình đi về tỉnh thức, cuộc hành trình đi về cái cõi sáng, hay là chúng ta gọi là chúng ta đã đến bến bờ giác ngộ rồi, thì các anh chị được đón nhận đây. Cái sự đón nhận này nó là một cái nguồn ánh sáng tiếp theo nữa, mang lại cho các anh chị rất nhiều những cái giá trị mà các anh chị cảm nhận được là chúng ta đến với kiếp làm người này, chúng ta thật sự là một trong những người may mắn, một người đại duyên đại phúc các anh chị nhé. Bởi vì đây nó ra lá bài này thì các anh chị sẽ là một con người mà đón nhận được cái giá trị đó. Và các anh chị biết không, các anh chị khi mà cái cuộc hành trình của các anh chị phía trên này, các anh chị đón nhận được cái giá trị yêu thương, rồi biết sự sẻ chia và sức mạnh nâng tầm lên, thì các anh chị có một cái chuẩn bị đón nhận một cái sự hợp tác các anh chị nhé. Một cái sự hợp tác rất ý nghĩa. Một sự hợp tác này mang lại cái giá trị cùng chung sức, cùng chung lòng và cùng định hướng, cùng phát triển. Và giá trị 10 tiền của anh chị đây, 10 tiền nó có 2 ý nghĩa. Một ý nghĩa về vật chất, các anh chị sẽ được đầy đủ hơn. 8 tiền của các anh chị thì chúng ta chuyển xuống thành 10 tiền. Tương lai của chúng ta sẽ là một sự đầy đủ về trọn vẹn về vật chất. Và một thứ nữa đó là liên quan đến giá trị tinh thần. Các anh chị có một gia đình hạnh phúc đó. Bởi vậy mà gia đình sung túc và hạnh phúc của các anh chị, bởi vì đó chính là cái nguồn năng lượng mà các anh chị đang được đón nhận đây. Và tiếp nữa, các anh chị biết không, các anh chị đã trở thành một queen của gậy, một người có sẵn trong mình giá trị từ bi, bởi vì nó mang cái yếu tố lửa. Yếu tố lửa chính là giá trị từ bi, giá trị hỷ xả, giá trị đong đầy những cái năng lượng, người ta gọi đó là năng lượng tâm từ ở trong bản thân các anh chị. Các anh chị có cái năng lượng nhìn xa, trông rộng, vững chãi và tiến bước một cách vững vàng. Và các anh chị biết không, có một con linh vật ở đây đó, nó giống như là một cái người, gọi là một cái giá trị mà đang hướng theo và dẫn nối các anh chị đó. Bởi vậy mà các anh chị đón nhận được một cái giá trị mà tuyệt vời như thế này, thì Huệ thấy rằng đây chính là một trong những con người mà được đại duyên đại phúc. Nếu như mà theo về cái giá trị phát triển về tâm linh, về tâm thức, thì các anh chị sẽ được đón nhận một cái nguồn năng lượng đại duyên đại phúc để hướng các anh chị thoát khỏi cái lá đét này. Nó là thoát khỏi kiếp nhân sinh. Không biết là các anh chị có bao giờ mong muốn rằng có một cái cụm từ nói rằng là chúng ta đã bị trầm luân rất nhiều kiếp rồi, thế nên bây giờ chúng ta đang muốn đến cái bờ giác ngộ. Đứng bên cái bờ giác ngộ này là chúng ta sẽ hướng mình đến về cái nơi chúng ta đã được sinh ra, về nơi chúng ta đã từ đó xuống, và chúng ta thoát ra khỏi cái kiếp, người ta gọi là kiếp trầm luân hồi của dòng đời.
thì các anh chị đến cái lá đét này có nghĩa là vũ trụ nói rằng the tower, đét này, đây là hai cái mà vũ trụ, đây là thiên này, thiên, và đây là mệnh của chúng ta đã kết thúc. Chúng ta sẽ kết thúc trong cái kiếp làm người này, chúng ta sẽ được đón nhận một cái nguồn giá trị vô cùng. Chúng ta thấy rằng con người của chúng ta, nếu khi chúng ta hiểu nên được đấy rồi thì Huệ nói với cái câu này các anh chị sẽ thấu hiểu được hơn. Nhưng mà bây giờ chúng ta mới đang ở ngưỡng này thôi, thì khi các anh chị đón được ngưỡng này và chúng ta biết có một cái con đường đi để giúp cho chúng ta thoát khỏi những muôn kiếp luân hồi trầm luân, thì các anh chị sẽ thấy rằng mình vô cùng đại duyên đại phúc. Thế thì các anh chị tụ một ơi, Huệ không thể chia sẻ cái đó ở trên cái trải bài chung được, bởi vì cái đó chúng ta còn do chúng ta đi từng hành trình một, và chúng ta đến đâu thì các anh chị sẽ liên hệ với Huệ đi, liên hệ với Huệ đi để Huệ gửi cho anh chị. Nếu như các anh chị đón nhận được những cái duyên, đủ duyên, anh chị sẽ đón nhận được, và các anh chị sẽ là cái người mà mang đến cho mình cái cuộc sống của kiếp làm người này một sự, người ta gọi là muôn kiếp nhân sinh chúng ta khép lại để giúp cho chúng ta mở ra một cái giá trị, người ta gọi là chúng ta được giải thoát. Nếu như các anh chị nghe đến cái từ giải thoát ở đây thì các anh chị sẽ thấy được cái sự giải thoát của chúng ta, nó khi chúng ta đón nhận được là chúng ta giải thoát ngay trong cái lúc chúng ta vẫn còn sống này, có nghĩa chúng ta vẫn còn đang trên cuộc phát triển này. Thế nhưng mà cái sự giải thoát cao hơn nữa là khi chúng ta vẫn có câu hỏi rằng vậy khi mất chúng ta đi về đâu? Vậy con người của chúng ta, nếu như chúng ta cứ bị trầm luân trong những cái kiếp thì khi mất chúng ta sẽ đi theo nghiệp quả. Nhưng chúng ta đã đến cái giai đoạn này rồi thì vũ trụ đã cho chúng ta cái đón nhận đại duyên đại phúc này rồi, thì chúng ta có con đường để chúng ta đi, và khi mất chúng ta sẽ đến được cái nơi mà chúng ta, người ta gọi là trở về quê xưa. Các anh chị nhé, đến được cái nơi mà chúng ta gọi là thoát khỏi tất thảy những cái sự khổ đau của con người đó. Bởi vậy mà đây chính là cái trải bài mà Huệ rất là có một cái sự cảm nhận được là cái năng lượng của các anh chị tụ một nó đang đến cái đỉnh rồi các anh chị ạ. Đó, bởi vậy mà Huệ cũng rất chúc mừng các anh chị tụ một nhé. Ai có mong muốn mà chia sẻ riêng với Huệ để Huệ giúp cho các anh chị, hoặc là Huệ chỉ thôi, chị gọi là Huệ chỉ đường cho các anh chị, thì các anh chị hãy liên lạc với Huệ nhé. Đấy. Còn có những bạn bảo là nghe tarot lúc này đúng lúc kia đúng không đúng, bởi vì cái năng lượng người ta thay đổi. Năng lượng thay đổi thì các anh chị cần phải tìm ra cái giá trị của bản thân mình, và các anh chị thấy rằng với những cái tarot mà liên quan đến mối quan hệ, đến tình cảm, tình yêu khác thì nó ở cái ngưỡng bình thường. Nhưng với những tarot mà liên quan đến cái giá trị của chính bản thân mình, liên quan đến cái sự hành trình của chính bản thân mình, thì đó là cái giá trị mà chúng ta gọi là được nâng tầm về năng lượng. Còn các anh chị vẫn cứ trầm luân trong những cái mối quan hệ mà các anh chị cảm thấy rằng nó bị cuốn hút vào những cái tarot trải về mối quan hệ, thì các anh chị mới chỉ ở cái ngưỡng mà chúng ta vẫn chỉ giải quyết cái khổ đau của mình thôi, mà chúng ta chưa có cái đường đi được. Vậy chúc mừng các anh chị tụ một ngày hôm nay nhé. Các anh chị đã có một cái đường hướng và đang trên hành trình rất là tốt đẹp rồi. Và hẹn gặp lại các anh chị. Nếu như trải bài riêng thì các anh chị liên hệ với Huệ qua cái số Zalo nhé. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Đó, các anh chị tụ một của chúng ta đấy, chúng ta được đón nhận những cái giá trị như vậy đó. Thế bây giờ chúng ta sẽ cùng đến các anh chị tụ hai nhé. Các anh chị tụ hai thân yêu của tôi ơi, các anh chị cũng là người, có nhiều người đối với kênh của Huệ, các anh chị bảo là cứ chọn tụ hai suốt từ cái lúc mà Huệ lập kênh đến bây giờ mà vẫn đúng. Thì cái sự phát triển năng lượng của các anh chị nó cùng với tần số năng lượng của Huệ mà. Nó cứ dần dần nó được khai thông, khai mở, dần dần được phát triển lên. Và khi phát triển lên thì các anh chị thấy rằng mình sẽ phù hợp với nhau thôi. Đó. Và chúng ta sẽ cùng nhau đến với các năng lượng của các anh chị tụ hai nhé. Đó. Và có một em cũng hỏi với Huệ rằng là khi mà mình xem tarot thì lúc này đúng lúc khác đúng, thì Huệ cũng chỉ chia sẻ với mọi người rằng tarot là một công cụ để chữa lành giúp chúng ta, là một thông điệp để vũ trụ dẫn chúng ta đi trên một con đường mang lại cho chúng ta sự an vui và hạnh phúc. Như vậy là khi chỉ ra rồi mà chúng ta không hành động, hoặc chúng ta cứ nghe nhiều mà chúng ta không hành động, thì con người của chúng ta nó sẽ bị loãng tâm trí và nó sẽ không còn cái định hướng được nữa. Nhiều người xem nhiều quá, nhiều kênh quá, nhiều tụ bài quá, chúng ta bị loạn tâm trí là như vậy. Bởi vậy mà tarot đã, khi năng lượng của chúng ta check mà chúng ta thấy đúng và chúng ta biết hành theo, người ta gọi là học và hành. Tarot cũng là một kiểu học hành và hành theo cái lời chỉ dẫn
thì chúng ta sẽ thực hành và chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta sẽ thoát dần. Bởi vì tarot mà không mang tính chất chữa lành thì đó không phải là tarot. Mà tarot cần phải chữa lành và cần phải giúp con người cái năng lượng được ổn định và phát triển hơn, để con người của chúng ta đến lúc mà chúng ta bỏ cái công cụ này đi, để giúp cho chúng ta nắm được cái công cụ cao hơn, thì sẽ có bài mà vậy sẽ chia sẻ về cái điều đó cho các anh chị nhé. Thì hôm nay chúng ta đang nói rằng cái vấn đề của chúng ta là chúng ta đang được đón nhận cái điều gì đấy, từ vũ trụ để giúp cho chúng ta trên cuộc hành trình của cuộc sống của mình ấy. Thì Huệ sẽ trải bài này để giúp cho các anh chị nhé. Đây các anh chị tuổi 2 của chúng ta năng lượng đây. Đấy. Các anh chị chọn hạt 8 gậy là một cái sự hành động nhanh, một thông tin đến với chúng ta cũng rất nhanh. Thế thì chúng ta nhìn ngay sang bên cạnh, chúng ta có một con số chủ đạo, đó là The Magician. Năng lượng của các anh chị có một cái điều mà Huệ thấy rằng các anh chị đã có sự hội tụ đủ cả 4 nhân tố đất, nước, gió, lửa. Có nghĩa là các anh chị đã có thiên thời, địa lợi và nhân hòa rồi đây. Cái con người của các anh chị ở đây nó đã được năng lượng của vũ trụ ban tặng cho các anh chị là có sự hội tụ phát triển, và các anh chị bây giờ đã là một người tay có thể chỉ lên trời để hành động, và tay có thể chỉ xuống đất để chúng ta được. Tay chỉ lên trời là quyết tâm, tay chỉ xuống đất để hành động các anh chị nhé. Và các anh chị đã có thể trở thành những người mà gọi là thiên biến vạn hóa trong cái cuộc đời của các anh chị. Các anh chị đón nhận được những gì các anh chị cũng cảm thấy rằng mình có thể phù hợp, bởi vì các anh chị đã có cái trí tuệ khai thông, cái số vô cực ở trên cái trí tuệ của chúng ta đây. Đấy, các anh chị nhìn cái số vô cực ở trên trí tuệ đó, nên các anh chị rất là ưu việt rồi nha. Và các anh chị thấy rằng 4 cốc của chúng ta đây, cái tình cảm của các anh chị cũng giống như là cái cảm xúc của các anh chị. Thật ra bây giờ nhiều khi nó giống như là người ta bảo là vô cảm thì cũng đúng, mà không thì cũng đúng. Bởi vì chúng ta cũng không có thể mong cầu quá về một cái cảm xúc nào đấy, mà chúng ta đã biết gì, chúng ta đã biết là chúng ta đang có một cái suy tư nào đấy để chúng ta hướng mình ra cái xa hơn, chứ không còn lo nghĩ về cái cảm xúc bên trong của mình nhiều nữa đâu. Các anh chị đã có dần bước qua rồi, và các anh chị trở thành Pay Cup đây, từ 4 cup trở thành Pay Cup, có nghĩa là đã có trái tim yêu thương, đã có tâm từ phát triển, và đã có cái tư duy mà các anh chị bước đi. Các anh chị cảm thấy rằng cái trái tim của các anh chị đây nó được phát ra rất nhiều cái tình yêu thương, được lan tỏa cái tình yêu thương của các anh chị. Và các anh chị cảm nhận được là bản thân của các anh chị bây giờ không phải tình yêu chỉ dành cho một mối quan hệ nào đó, mà tình yêu của các anh chị bây giờ chính là tình yêu thương đong đầy trong bản thân mình. Và đó chính là một cái giá trị mà các anh chị, năng lượng của anh chị đang có nhé. Đấy. Và một cái điều nữa là Huệ thấy rằng năng lượng của anh chị đang có một cái sự lựa chọn, một cái điều nào đó. Sự lựa chọn ở đây là cái sự băn khoăn thôi, các anh chị chỉ băn khoăn thôi. Đấy, băn khoăn lựa chọn. Và các anh chị nhìn thấy rằng ở phía dưới này nó có 7 cái thứ mà các anh chị cần lựa chọn, thì các anh chị đang ngắm nhìn để các anh chị lựa chọn một giá trị mà mang lại cho các anh chị một sự gọi là tốt đẹp nhất đó. Bởi vậy mà đây chính là cái năng lượng của các anh chị trong tụ 2. Thì Huệ thấy rằng lá chủ đạo của anh chị là The Magician, là một nhà ảo thuật gia. Do vậy mà các anh chị đã có thiên biến vạn hóa trong cuộc đời của mình rồi. Hành động thì được thiên thời địa lợi, và con người của các anh chị đang hướng tới cái sự nhân hòa, có nghĩa là cái tình yêu thương lan tỏa, thì cái nhân hòa của anh chị nó sẽ được phát huy đó. Thì hướng tới đây các anh chị được đón nhận những giá trị nào từ vũ trụ nhá. Vậy sẽ đến ngay với các anh chị tuổi 2 đây. Đó. Đón nhận được giá trị nào. Nó ra toàn gậy thôi, ra toàn gậy là cái năng lượng của các anh chị được đền đáp, được phát triển, được bù đắp rất nhiều rồi các anh chị nhé. Các anh chị có hai cái một là cái niềm vui các anh chị được đón nhận, đó là chính là trong cái cuộc phát triển cái con giờ medicine này của các anh chị này, nó chính là một trong những cái giá trị mà mang lại cho các anh chị cái sự phát triển về tâm thức rất là cao. Trí tuệ được khai mở, khai thông, đó chính là cái sự bùng cháy bên trong con người của các anh chị về cái sự nhiệt huyết, nhiệt tình. Đó, sự nhiệt huyết, nhiệt tình của anh chị có dư rồi. Có nghĩa là chúng ta có một cái tâm thái
tâm thái phát triển về cái con người của chúng ta luôn luôn là con người chân thành, nhiệt huyết, nhiệt tình. Các anh chị làm một việc gì, các anh chị hướng đến một cái mối quan hệ nào, các anh chị cũng rất là chân thành, rất là nhiệt huyết, rất là có một cái, người ta gọi là cái lửa trong tim, lửa trong tâm của mình phát triển ra. Thế nhưng trong cái cuộc, nếu chúng ta có một cái điều nào mà chúng ta gọi là chúng ta cứ quá nhiệt tình, cái gì quá nó cũng không tốt các anh chị nhé. Nếu như chúng ta quá nhiệt tình thì cái mối quan hệ của chúng ta nó lại cũng không thể mang lại cho chúng ta sự cân bằng được. Còn chúng ta quá nhiệt tình trong công việc, trong một cái công việc gì đó thì chúng ta cũng lại có thể làm mất cân bằng cái mối quan hệ của chúng ta để chúng ta cùng hợp tác. Bởi vậy mà với cái ngọn lửa cháy trong tim, với lại cái sự nhiệt tình phát triển ra, như chúng ta hãy biết cân bằng lại chúng một chút nhé. Bởi vậy đây, khi chúng ta quá cái gì thì chúng ta lại không có được cái mong muốn, thì chúng ta vẫn có nỗi buồn. Nhưng các anh chị nhìn đây, chúng ta có 5 tiền treo lên đây rồi, nhưng các anh chị vẫn có thể là chưa có một cái cảm nhận được là phù hợp, nên các anh chị vẫn có sự hướng ra. Thì các anh chị khi hướng ra này thì các anh chị vẫn có cái sự đau ở trong cái tâm trí của mình. Bởi vì mình hướng ra ngoài thì làm sao mình tìm thấy cái gì được. Mình hướng ra ngoài thì cái bên ngoài của mình nó không mang lại cho mình bằng cái sự phát triển bên trong. Vậy bên trong các anh chị có mà các anh chị lại bỏ ra để các chị đi hướng bên ngoài. Nên là ở đây nếu như các anh chị ở trong tụ 2 của chúng ta, với cái con người của các anh chị mà các anh chị không có cái cuộc hành trình về bên trong bản thân mình, mà các anh chị quá nhiệt tâm, nhiệt huyết, thì các anh chị cũng đánh mất sự cân bằng của mình. Bởi vì chúng ta khi quá lúa tốt quá, chúng ta cũng bị lốp mà nó có ra quả đâu. Đấy, nếu như Huệ thì nhà nông nên Huệ biết cái điều đó. Và chúng ta thấy rằng chúng ta cần phải cân bằng thì chúng ta mới ra cái thành quả được. Và đây là con số 5 tiền. Các anh chị rõ ràng các anh chị có tiền để trên vách, để cất ở đây, nhưng các anh chị khóa, các anh chị đến đây các anh chị không mở, mà các anh chị gục xuống để các anh chị cảm thấy rằng nó chưa bằng lòng. Vậy cái chưa bằng lòng của chúng ta đó là do chúng ta chưa nhìn rõ cái giá trị của bản thân mình thôi. Đó, giá trị của anh chị như thế này mà các anh chị lại bị vụt xuống như thế này, thì có nghĩa là các anh chị chưa nhìn ra cái giá trị của bản thân mình, và các anh chị vẫn đang hướng ra bên ngoài này. Vậy cái năng lượng của các anh chị ở tụ 2 này nhanh, mạnh và rõ ràng có tố chất, nhưng các anh chị chưa biết phát huy nó. Đó, bởi vậy mà các anh chị đang có một cái vẫn hướng ra ngoài. Sự hướng ra ngoài này có nghĩa là làm cho tâm thái của các anh chị vẫn còn khổ đau. Đấy, bởi vậy mà vũ trụ sẽ nhắc các anh chị rằng nếu khi con cứ đi tìm những cái giá trị ở bên ngoài cái giá trị bên trong của con, thì con chưa bao giờ con có sự bình an cả. Và cái sự bình an nó chỉ mang lại đến từ khi con nhìn ra giá trị của bản thân mình. Và đây một lá bài này đã cho các anh chị thấy rằng trong nhà có báu không tìm, mà chúng ta lại đi hướng ra bên ngoài để nhìn những cái giá trị mà chúng ta đang hướng để giúp cho chúng ta có được cái giá trị, thì chúng ta không thấy, mà chúng ta lại càng mang lại cái sự khổ đau hơn. Mang lại cái lại ra 5 kiếm. 5 kiếm này có nghĩa là mang lại cái tâm trí của chúng ta giống như là một bóng tối nó đang hét vào cái đầu của chúng ta này, nói rằng cần tỉnh lại đi, cần thức ra đi để mang lại cho mình giá trị thực chất nhất. Đó các anh chị nhé. Thế thì chúng ta sẽ xem cái sự đón nhận của các anh chị đấy cũng là một bài học thôi, đúng không các anh chị? Bởi vì các anh chị có báu trong nhà rồi mà các anh chị không tìm nó, mà các anh chị hướng ra bên ngoài, thì đấy là bài học mà. Đó. Thế thì vũ trụ sẽ có một thông điệp gì nữa khi các anh chị có một con quạ nó hét vào rồi mà các anh chị có tỉnh ra không? Thì Huệ sẽ trải tiếp tụ bài số 3 cho các anh chị tụ 2 nhé. Bởi vì cái cuộc hành trình của các anh chị tụ 2 này, cái năng lượng của các anh chị thực ra là Huệ rất là có một cái điều là cảm thấy rằng các anh chị đã có đầy đủ các tố chất nhân tố rồi, nhưng các anh chị lại đang đi trên một cái cuộc hành trình chưa chuẩn. Đấy, chưa chuẩn. Lên các anh chị vẫn còn cái sự khúc mắc về cái sự buồn đau ở trong chính cái tâm trí của mình các anh chị nhé. Đó. Vậy chúng ta đây, đó có một con ây gậy nữa rồi. Có ra 10 ly rồi đây. Đấy, 6 ly nữa này. Đấy, ra 4 tiền. Và ra giờ săn. Thế thì các anh chị nhìn thấy rồi. Như vậy là với cái sự mà khi một bóng tối nó hét vào với chúng ta rằng hãy tỉnh đi để mà có một cái điều gì được khai mở, thì các anh chị đã có một sự tỉnh thức các anh chị này. Sự tỉnh thức bởi vào một cái
một cái A, có nghĩa là một cái bắt đầu, một cái khởi sắc, một cái giá trị mang lại cho các anh chị một cái mầm sống phát triển. Và các anh chị cầm trong tay, các anh chị lan tỏa cái năng lượng của các anh chị ra, và cái mầm này nó phát triển rất nhanh các anh chị nhé. Nó phát triển nhanh ngay để cho anh chị có đạt hai cái giá trị. Thứ nhất là anh chị nhìn thấy phía cuối con đường của anh chị là giờ săn rồi, thì Huệ chưa nói đến cái kết thúc, như anh chị nhìn ngay sang bên này. Đó chính là được 10 cốc. 10 cốc là cái tình yêu thương của các anh chị đã được đong đầy. Và khi đong đầy rồi thì nó có đong đầy trong gia đình, trong tâm thái của các anh chị, và các anh chị còn mang cái hạnh phúc của các anh chị, cái tâm thái của anh chị đó sẻ chia nữa. Và Huệ nhìn thấy ở đây cái sự sẻ chia này có thể các anh chị còn được đón nhận về một mối quan hệ của các bạn xưa, hoặc là của một cái người cũ các anh chị nhé. Bởi vậy mà Huệ nhìn thấy rằng khi có 10 ly này thì có nghĩa là các anh chị đang có một sự đón nhận, chuẩn bị đón nhận cái cuộc hạnh phúc từ gia đình, hạnh phúc từ những người thân yêu, và hạnh phúc trong cái mối quan hệ của chúng ta. Thì cái mối quan hệ đó, ngoài các anh chị sẻ chia cho người đó, nhưng người đó lại mang đến cho các anh chị một cái sự sẻ chia yêu thương, mang lại cái sự trở về của những trái tim đó. Bởi vậy mà cái hai lá bài này thì Huệ biết rằng là các anh chị đang chuẩn bị đón nhận một cái người nào đó đang trở về với các anh chị nữa đó, trở về để mang cùng nhau xây dựng một cái mối quan hệ hạnh phúc. 10 ly ở đây nhé các anh chị nhé. Bởi vậy mà cái cuộc hành trình của các anh chị này, cái sự tâm thái của anh chị này hướng ở đây, thì Huệ biết rằng các chị đang hướng ra ngoài, hướng đến một cái điều gì đó. Thế nhưng khi các anh chị đã biết thức ra rồi thì các anh chị đã là cái người mà phát triển cái mầm yêu thương trong bản thân các anh chị, thì các anh chị lại đón nhận được cái người đó trở về và mang lại cho anh chị, hai bên cùng tương tác, gieo trao và yêu thương với nhau thì mang lại cái này. Và các anh chị biết không, cái bản thân của các anh chị thì các anh chị luôn là cái người vẫn có cái sự cố thủ đấy, nên các anh chị cần phải bỏ qua cái sự cố thủ này đi, thì các anh chị mới nhìn thấy cái ánh sáng được, các anh chị mới phát triển được cái giá trị bên ngoài được. Có nghĩa là giá trị, Huệ nói rằng giá trị ở đây là giá trị mà cái nguồn sáng của các anh chị nó sẽ được hấp dẫn đến khi các anh chị bỏ cái bảo thủ đi, bỏ cái cố chấp đi, bỏ cái ôm ấp này đi nhé các anh chị nhé. Thì các anh chị sẽ nhận thấy đây. Và cuối con đường thì các anh chị nhìn thấy rằng cái cuộc hành trình của các anh chị vẫn còn, bởi vì cái tụ 2 của chúng ta này, Huệ nhìn thấy rằng nó chưa phải đến giai đoạn giống như tụ 1 đâu. Mà nếu anh chị nào muốn xem lại thì các anh chị nghe cái tụ 1 để các anh chị biết được con người ta có cuộc hành trình, và cuộc hành trình thì vũ trụ sẽ mang đến cho chúng ta những cái giá trị mà chúng ta sẽ được đón nhận tương ứng với cuộc hành trình của mình đó. Thế thì các anh chị ở trong tụ 2 này vẫn chỉ liên quan đến cái mối quan hệ thôi, vẫn liên quan đến những mối quan hệ, và mối quan hệ thì mang lại cho các anh chị hạnh phúc. Hạnh phúc ở đây là hạnh phúc sự tương tác, nhưng các anh chị vẫn có cái sự bảo thủ của anh chị. Bởi vậy mà cái sự tương tác này, nếu như cái tác nhân của chúng ta mà nó không tương tác với chúng ta nữa, hoặc là nó có điều gì đó xảy ra, thì các anh chị lại ôm cái cố chấp của mình, ôm cái suy tư của mình, và lại cứ hướng ra ngoài như thế này, và lại khổ đau như thế này. Thì vũ trụ nói rằng hãy buông cái này đi, hãy biết buông cái cố chấp bảo thủ này đi, để hướng mình đến một cái sự an vui, một cái sự an vui mà có ánh sáng ở bên ngoài nó đang dọi theo chúng ta hãy đón nhận nó đi. Và những anh chị ở tụ 2 này của chúng ta, cuộc hành trình của anh chị đang phát triển thôi các anh chị nhá, đang phát triển thôi. Và khi nào các anh chị biết được cái giá trị tiềm ẩn của các anh chị này thì các anh chị sẽ thấy được, các anh chị sẽ được đón nhận nhiều hơn nữa những cái giá trị mà vũ trụ sẽ sắp đặt đến với các anh chị. Thế nhưng mà cũng chúc mừng các anh chị, bởi vì các anh chị cũng sẽ chuẩn bị đón nhận được một cái mối tương quan để mang lại cái niềm vui và cái sự hạnh phúc cho các anh chị nhé. Đó, thì đấy cũng chính là cái trải bài số 2 của các anh chị tụ 2. Và Huệ cũng rất mong muốn rằng các anh chị hãy cùng Huệ chia sẻ ở phía dưới, bình luận chia sẻ và đăng ký kênh giúp Huệ, để giúp cho chúng ta có sự tương tác cùng nhau. Và tất cả thảy những cái giá trị yêu thương Huệ muốn gieo cho chúng ta, để mong chúng ta có một cái sự bình an ngay trong hiện tại. Cuộc sống của chúng ta có cái niềm vui từ trong thực tại của chúng ta, thì từng ngày hạnh phúc. Chúng ta sẽ không lãng phí mất nhiều thời gian cho quá khứ, và cũng không mất nhiều cái sự ngồi chờ đợi đến tương lai, mà chúng ta hãy hạnh phúc ngay trong hiện tại các anh chị nhé. Bởi vậy mà Huệ rất cảm ơn các anh chị rất nhiều, luôn luôn có sự đồng hành và chia sẻ cùng với Huệ. Vậy thật sự là cảm ơn các anh chị đã biết đến kênh của Huệ, và hãy là những người cùng nhau chia sẻ, gieo yêu thương. Và Huệ luôn có cái sự mong muốn các anh chị tùy tâm, và Huệ cũng luôn là tùy tâm như vậy nhé. Tâm của chúng ta phát ra, chúng ta sẽ được đón nhận cùng nhau. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị ở các tụ bài tiếp theo.